là nghề mộc cổ truyền Trạng Sơn. Hôm nay tôi sẽ quay quá trình lắp dựng ngày thứ hai ở ngôi nhà gỗ ở làng nghề mộc cổ truyền Trạng Sơn. Hiện giờ tôi sẽ tường thuật trực tiếp ở hiện trường lắp dựng. Công trình này thì có 3 tầng và đã được lắp dựng được 4 chiếc cột cái ở gian giữa. Nhà thì ở trong một ngõ nhỏ, chính là xóm Đình, Trạng Sơn. Ngôi nhà này có 3 tầng. Phía trước thì cũng sẽ thấp như các ngôi nhà truyền thống bình thường, nhưng phía trong 3 tầng. Hiện giờ đây là 4 chiếc cột cái đã được lắp dựng. Đây là gian chính giữa sẽ là cổng của công trình để vào. Đây là cổng và phía bên trong. Đây là một số cấu kiện mà chúng tôi chạm khắc chuẩn bị chuyển lên để lắp dựng. Đây là con giường. Đây, hiện giờ vào phía trong đã lắp dựng được 4 chiếc cột cái. Đây chính là 4 chiếc cột cái cao nhất của ngôi nhà. Từ dưới mặt đất lên tới trên đỉnh chiếc cột cái có chiều cao gần 8 mét. Và đây là chiếc cầu robot được dùng để lắp dựng các cấu kiện của công trình. Hiện giờ thì chiếc cầu đầu thứ nhất đã được lắp dựng lên. Ở công trình này thì chiếc cầu đầu này cũng có hình dáng rất là đặc trưng ở cái nhà gỗ ở vùng Sư Đoài chúng tôi. Các bạn có thấy là chiếc cầu có hình dáng ở giữa to và hai bên bóp lại, trông dáng như một chiếc thuyền nhỏ. Đây là những chiếc cột gỗ của công trình. Ở đây thì họa tiết chân đá này là cũng được tôi thiết kế riêng cho công trình này. Các bạn có thể thấy đây là những chân đá mà chắc các bạn sẽ lần đầu tiên thấy. Đây là mẫu thiết kế chân đá mới nhất mà chúng tôi thực hiện. Đây là công trình mà tôi làm tặng bà nội tôi, nên là tôi cũng dành rất nhiều tâm huyết cho công trình này. Các bạn có thể thấy các chi tiết mà chúng tôi làm rất là tinh xảo. Gỗ này thì chúng tôi hoàn thiện là cũng theo kiểu mộc. Chúng tôi không sơn têu dày. Đây là ở gian giữa của công trình. Sau này thì đây sẽ là gian hậu cung. Hậu cung này thì chúng tôi có làm ngưỡng và vách. Đây là chúng tôi đã lắp dựng. Đây tôi sẽ quay cận cảnh một chút về các cái chi tiết liên kết của mẫu công trình. Đây, các ngôi sàn này được chúng tôi làm rất là kỹ, kín. Vân gỗ này chúng tôi hoàn thiện mộc lên cũng rất là đẹp. Đây do cẩu không đưa được cấu kiện lên cao nhất nên chúng tôi phải dùng thêm pa lăng xích. Hiện giờ thì chiếc câu thứ hai đã được chúng tôi chuyển lên trên gách để ráo, và sau đó chúng tôi sẽ dùng pa lăng xích để đưa lên độ cao của đỉnh cột cái và lắp dựng vào. Đây là gian chính giữa chúng tôi nhìn ra ngoài. Đây là tôi đang đứng ở hậu cung nhìn ra phía ngoài cổng của công trình. Sau này đây sẽ là không gian mà phòng khách. Phía trước này sẽ là có một chiếc hồ nước. Đây cũng là một thiết kế mà rất là mới của tôi để dùng cho công trình nhà gỗ.
Đây sẽ ở giữa này sẽ có một chiếc hồ nước, sẽ là khoảng giếng trời của ngôi nhà. Còn đây là các tượng gỗ già. Và phía trước mặt thì cũng là hai câu chuyện con nghé mà chúng tôi làm rất là đặc trưng ở xứ Đoài. Đây là nghề mộc cổ truyền Thái Sơn của chúng tôi. Đây là mẫu nghé mà chúng tôi làm không đi vào quá nhiều chi tiết, nhưng mà chúng tôi làm rất là tinh xảo. Chúng tôi không đi vào sự cầu kỳ hay là dinh dược rõ rậm nhau, mà cơ bản nhưng mà làm rất là tinh xảo, đường nét rõ ràng. Đây là những nét mà tôi rất là tâm đắc với cái lối làm nhà gỗ ở vùng xứ Đoài của chúng tôi. Đây, anh em thợ thì đang chuẩn bị buộc giáo. Sau này ở phía dưới này sẽ có một phòng ngủ nhỏ. Ở phía bên trên này là phòng ngủ thứ hai, phía sau sẽ là vệ sinh. Phía bên trên sẽ là tầng thứ 3. Bỏ cái mâm giáo ra đây. Áp dụng được công trình này thì chúng tôi cũng rất vất vả để chuyển gỗ vào trong ngõ nhỏ, bởi vì những câu chuyện cột rất là dài. Mâm thì anh ở trên anh lấy để đưa trên để lên chứ. Mọi người đang chuẩn bị giáo. Cái công trình này thì lắp dựng nó không được thuận nhanh như các công trình tôi đưa cổng to này. Thời gian mà di chuyển và buộc giáo hay chuyển giáo cũng rất mất thời gian. Không có ai không tháo được rồi. Hả? Rồi anh nữa Đây là phía trước của công trình. Khung cảnh này thì rất quen thuộc ở các cái làng quê. Nhà mái ngói rồi thì tường vào hai bên ngõ xóm thì là đỏ. Đây, khu vực này là không gian chính nhất của ngôi nhà. Đây là cổng công trình. Phía trước này thì tôi thiết kế là tôi có do ngõ nhỏ nên tôi có bớt lại khoảng tầm 1 mét thụt lại để cho chiếc nhà được rộng rãi hơn. Các bạn thấy cái phần mà lại khoảng 1 mét này chính là từ chiếc cột điện này tới phía tường của ngôi nhà khoảng tầm 1 mét. Đây là cũng một quan điểm mà khác với thông thường mà mọi người hay dùng, cố gắng tối đa hết đất. Đây, sau này thì chính giữa ngôi nhà sẽ từ đây đi vào trong. Ngôi nhà này thì chúng tôi thiết kế với quan điểm là phía trước đó, nó hết sức là thân thuộc, thấp này. Đấy, ví dụ mái của phía trước ngôi nhà là nó thấp tầm như tường của các cái ngôi nhà hàng xóm xung quanh. Đây là cảnh ngõ xóm. Để lắp dựng đây thì tôi cũng đã phải chuẩn bị tới gần như là chiếc cầu robot thứ 3 lắp dựng.
van dự phòng của chúng tôi. Tuy nhiên là thực tế thì chúng tôi tới chiếc cầu thứ ba thì cũng đã, quá trình lắp dựng cũng đã được thuận lợi hơn. Đây là ngõ xóm phía dưới của chúng tôi. Những khung cảnh này thì hết sức quen thuộc ở các làng quê Việt Nam là tường đá ong. Đây là tường đá ong. Đây một chiếc cọc cũng rất là yêu của nhà bác hàng xóm. Với ngôi nhà mới này thì chúng tôi cũng hy vọng là phía đằng trước này, ngoài ra này chúng tôi cũng sẽ làm nó rất là quen thuộc với cái kiến trúc xung quanh, không lấn át xung quanh. Nên là cái mái ở phía đằng trước chúng tôi cũng làm nó hết sức thấp thôi. Mặc dù thực tế công trình có chiều cao rất là cao, nhưng tôi muốn ở phía đằng trước công trình nó hài hòa với xung quanh, nó không lấn át. Đây là mái ở ba gian phía trước. Phía bên trên này là mái trên. Nhà này chúng tôi làm hình dáng sẽ có cổ xiêm. Chắc là giờ buổi chiều của ngày thứ hai quá trình lắp dựng. Thì do quá trình lắp dựng cũng khó khăn nên chắc là cũng mới được cơ bản có như vậy. Giờ tôi xin phép dừng video và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo vào ngày mai. Các bạn hãy ấn theo dõi kênh của tôi để chúng tôi chia sẻ thêm các cái hình ảnh về quá trình hoàn thiện của ngôi nhà cũng như các kiến thức về kiến trúc gỗ truyền thống. Hy vọng cho ngày mai thì tôi sẽ có thời gian làm đầy đủ hơn và chia sẻ được một số kiến thức về kiến trúc gỗ truyền thống qua thực tế ở công trình này. Cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại.